một lựa chọn bình tĩnh và kiên nhẫn. Phùng Thiệu Phong giữ kín tiếng, trong khi Triệu Lệ Dĩnh đáp trả bằng tác phẩm của mình. Giữa ánh hào quang của làng giải trí, Phùng Thiệu Phong chọn cách sống ẩn dật, bảo vệ cuộc sống riêng tư bằng công việc và gia đình. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh đã lấy lại tiếng nói của mình thông qua công việc và tiếng nói. Đằng sau hai chiến lược này là những triết lý sống và lựa chọn nghề nghiệp khác nhau. Im lặng không phải là hèn nhát, thể hiện không phải là bốc đồng. Đúng hơn, chúng là những chiến lược sinh tồn mà mỗi người đã tìm thấy giữa vòng xoáy dư luận. Giữa sự hối hả và nhộn nhịp của ngành giải trí, một cuộc hôn nhân như pháo hoa, sau những hào nhoáng, mỗi người lại trở về với cuộc sống riêng của mình. 4 năm sau khi ly hôn, chuyện tình của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh vẫn thường xuyên được bàn tán, nhưng đáng chú ý hơn cả những lời bàn tán chính là cách hai người đối mặt với cuộc sống sau khi chia tay, phản ánh những thái độ khác biệt của họ đối với cuộc sống và lựa chọn sự nghiệp. Con đường sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong dường như rất rõ ràng. Tốt nghiệp Học viện Hí kịch Thượng Hải, anh khẳng định mình bằng sự nghiệp và kỹ năng diễn xuất vững chắc. Sau khi nổi tiếng, cuộc sống riêng tư của anh trở thành tâm điểm chú ý, nhưng anh chọn cách sống kín tiếng. Anh hiếm khi xuất hiện trên các chương trình tạp kỹ, tập trung vào gia đình và lựa chọn những kịch bản hay. Những lần xuất hiện thoáng qua trong cuộc sống đời thường của hai cha con thật ấm áp nhưng không quá phô trương. Sự kín đáo này không phải là sự thờ ơ mà là tránh gây sao nhãng, toát lên vẻ trưởng thành nhưng vẫn kiềm chế. Trong thời đại quá tải thông tin, đôi khi việc giữ im lặng còn là một bài kiểm tra về tính chính trực nghề nghiệp lớn hơn cả việc nổi tiếng. Con đường của Triệu Lệ Dĩnh khá khác biệt. Sau khi ly hôn, cô đã đẩy mạnh sự nghiệp. Từ Hạnh Phúc Vạn Nhà đến các dự án gần đây, cô đã dùng công việc của mình để đáp trả những lời chỉ trích và thành công vực dậy sự nghiệp. Đồng thời, những phản hồi kịp thời trên các nền tảng mạng xã hội đã giúp cô giữ vững tiếng nói của mình. Một số người cho rằng những phản hồi của cô là cảm xúc, trong khi những người khác lại coi đó là cách để lên tiếng và tạo đà cho sự nghiệp của cô. Cả hai cách tiếp cận đều không nhất thiết đúng hay sai, chúng chỉ khác nhau ở mức độ ảnh hưởng của dư luận và tốc độ phản hồi. Điều thú vị là công chúng dễ dàng diễn giải mọi thứ theo hai chiều. Giữ kín tiếng được coi là có trí tuệ cảm xúc cao, trong khi lên tiếng lại bị phóng đại và soi mói. Sự im lặng của Phùng Thiệu Phong được hiểu là trưởng thành, nghĩa là không cãi vã, và danh tiếng của anh đã được phục hồi. Trong khi đó, những phản hồi liên tục của Triệu Lệ Dĩnh thường bị phóng đại, ngay cả khi cô chỉ đơn giản là đang tự vệ hoặc quảng bá cho một bộ phim mới. Các bình luận trực tuyến bị chia rẽ sâu sắc. Một bên gọi cô là điềm tĩnh và có trách nhiệm, còn bên kia thì cô ấy chỉ là một người bình thường có quyền thể hiện sự bất mãn. Nhìn từ góc độ chuyên môn, hai chiến lược này giống như những lựa chọn chiến lược hơn. Phùng Thiệu Phong nhấn mạnh việc bảo vệ không gian cá nhân và quản lý những gì mình có thể kiểm soát. Triệu Lệ Dĩnh chọn cách tận dụng công việc và giọng nói đúng lúc để khẳng định quyền kiểm soát. Chiến lược trước phù hợp với việc tích lũy kinh nghiệm đều đặn nhờ ít xuất hiện, trong khi chiến lược sau phù hợp với việc kiểm soát cuộc trò chuyện bằng nhịp điệu trong môi trường nổi bật. Sự dung nạp, nguồn lực và kế hoạch nghề nghiệp khác nhau sẽ dẫn đến những cách tiếp cận khác nhau. Trong dư luận, sự kiên nhẫn và sức mạnh đều có chỗ đứng riêng. Việc giữ im lặng có thể tránh lãng phí không cần thiết, nhưng cũng có thể tạo điều kiện cho người ngoài lấp đầy khoảng trống. Việc lên tiếng kịp thời có thể giành lại quyền kiểm soát câu chuyện, nhưng cũng khiến nó dễ bị diễn giải quá mức. Là độc giả bình thường, dù thích thú với sự phấn khích, chúng ta cũng nên nhận ra rằng các bên liên quan đang đưa ra lựa chọn dưới sự tiếp xúc hạn chế và áp lực của công chúng, và những lựa chọn này dựa trên đánh giá chuyên môn, khả năng phục hồi tâm lý và những cân nhắc thực tế. Suy ngẫm cá nhân, tôi ngưỡng mộ sự điềm tĩnh của những người đặt cuộc sống riêng tư sang một bên, nhưng tôi cũng hiểu nhu cầu được tôn trọng thông qua công việc và lời nói của họ. Người nổi tiếng không phải là máy móc, họ có cảm xúc, sự yếu đuối và thậm chí cả những khoảnh khắc làm quá. Chúng ta có thể giảm bớt sự đối lập nhị nguyên và tăng cường sự khoan dung và trí tưởng tượng để thúc đẩy một cuộc thảo luận công khai chín chắn hơn. Đây là một câu hỏi dành cho mọi người. Khi đối mặt với khủng hoảng công khai của một người nổi tiếng, bạn nghiêng về phía nào? Những người chọn im lặng để bảo vệ lợi ích của mình, hay những người lên tiếng để giành được tiếng nói? Hãy thoải mái chia sẻ quan điểm và lý do của bạn trong phần bình luận, cũng như chia sẻ quan điểm của bạn về sự trưởng thành. Tân Chí Lôi đoạt giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại Liên hoan phim Venice. Phùng Thiệu Phong lại một lần nữa nổi tiếng. Lần này, anh cuối cùng cũng giành lại được sự tôn trọng bằng chính năng lực của mình. Tân Chí Lôi được trao giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại Venice, còn Phùng Thiệu Phong lại một lần nữa nổi tiếng với diễn xuất trong Hoàng hôn trên không. Cả hai đã dùng thực lực để xé tan những nhãn mác, chứng minh rằng đằng sau hào quang của ngành giải trí chỉ có tác phẩm mới có thể thực sự giúp con người khẳng định chỗ đứng. Tân Chí Lôi đoạt giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại Liên hoan phim Venice. Phùng Thiệu Phong lại một lần nữa nổi tiếng. Lần này, anh cuối cùng cũng giành lại được sự tôn trọng bằng chính năng lực của mình.
Ai có thể ngờ rằng một trong những tin tức lớn nhất trong ngành giải trí năm nay lại là việc Tân Chí Lôi giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại Liên hoan phim Venice. Không chỉ trở nên cực kỳ nổi tiếng, mà ngay cả Phùng Thiệu Phong, người luôn bị cư dân mạng chế giễu, cũng đã trở lại với công chúng. Hai người này ban đầu có quỹ đạo riêng trong ngành giải trí, nhưng nhờ bộ phim The Sun Rises in the Sky, số phận của họ đã gắn kết với nhau. Khi nhắc đến Phùng Thiệu Phong, phản ứng đầu tiên của nhiều người không phải là tác phẩm của anh mà là chuyện tình của anh với nhiều ngôi sao nữ. Trước đây, khi nhắc đến anh, mọi người thường nghĩ ngay đến chuyên gia tình trường, từ Dương Mịch đến Nghê Ni, rồi đến chuyện kết hôn rồi ly hôn chóng vánh với Triệu Lệ Dĩnh. Anh luôn mang đến cho người ta ấn tượng là một kẻ khoe mẽ. Đặc biệt là chuyện kết hôn của Triệu Lệ Dĩnh đã gây chấn động cộng đồng mạng, suýt chút nữa khiến Weibo bị sập. Người ngoài vẫn luôn cảm thấy Triệu Lệ Dĩnh là người nghiện công việc, hai người có thể không hợp nhau. Sau khi ly hôn, dư luận đổ dồn về phía người phụ nữ này. Danh tiếng của Phùng Thiệu Phong tụt dốc không phanh, bị chỉ trích là thiếu gia mê trai và thiếu gia chuyên nghiệp. Nhưng thực tế, nhìn lại lý lịch của Phùng Thiệu Phong, việc anh được nhiều ngôi sao hàng đầu yêu ái như vậy không hoàn toàn là do ngoại hình. Từ nhỏ, anh được gia đình nuôi dưỡng như con nhà người ta. Anh có rất nhiều sở thích và thú vui, thành tích học tập cũng không tệ. Anh đã đỗ vào Học viện Hí kịch Thượng Hải, lúc đó, anh ấy thật sự có thể làm được mọi việc, lại còn đẹp trai nữa. Tốt nghiệp không lâu, anh ấy đã nhận được rất nhiều kịch bản. Mặc dù đã tham gia nhiều phim cổ trang và phim thần tượng trong những năm đầu sự nghiệp, anh chưa bao giờ trở nên đặc biệt nổi tiếng cho đến khi bộ phim Palace đưa anh trở lại hoàn toàn sự nổi tiếng. Hình ảnh Bát Hoàng tử vẫn còn phổ biến đến mức mọi người vẫn lấy nó để làm trò đùa. Anh thường xuyên có scandal với các ngôi sao nữ. Điều này phản ánh một thực tế, ngành giải trí là một phạm vi rất nhỏ và việc có nhiều sự hợp tác trong quá trình quay phim là điều khó tránh khỏi. Ví dụ, khi anh ấy ở bên Dương Mịch, mọi người đều nghĩ họ là một cặp đôi hoàn hảo trên màn ảnh và Nghê Ni là bạn gái chính thức duy nhất anh ấy công khai. Hai người lúc đó rất nổi tiếng, nhưng cuối cùng vẫn chia tay. Một số người cho rằng điều này là do sự khác biệt về giá trị gia đình, trong khi những người khác lại cho rằng điều này là do sự lựa chọn nghề nghiệp của mỗi người. Những điều này thực ra rất phổ biến giữa những người bình thường, chúng chỉ được phóng đại trong ngành giải trí. Lại nói về Tân Chí Lôi, cô đã giành được giải thưởng quốc tế với bộ phim Mặt trời mọc trên bầu trời, một tác phẩm thực sự đưa điện ảnh Hoa ngữ lên một tầm cao mới. Giải thưởng này cực kỳ có giá trị và chỉ có rất ít diễn viên Trung Quốc từng giành được giải thưởng này. Cùng với sự nổi tiếng của Tân Chí Lôi lần này, Phùng Thiệu Phong với vai nam chính thứ cũng nhận được sự chú ý. Truyền thông nước ngoài thậm chí còn đặc biệt khen ngợi diễn xuất tuyệt vời của anh. Tinh thần của một người đàn ông trung niên bị số phận vùi dập nhưng không chịu thua cuộc thật sự rất dễ lây lan. Trên thực tế, Phùng Thiệu Phong không chỉ nghĩ đến chuyện hẹn hò trong những năm gần đây. Ở độ tuổi này, rõ ràng anh đã có những thay đổi trong việc lựa chọn vai diễn. Anh không còn gắn bó với những bộ phim cổ trang hay những vai tổng giám đốc bá đạo nữa, mà bắt đầu thử sức với nhiều chủ đề hiện thực và những nhân vật phức tạp. Bạn có thể nói rằng chuyện tình cảm của anh ấy không mấy suôn sẻ, nhưng bạn cũng có thể thừa nhận rằng anh ấy vẫn sẵn sàng nỗ lực cho công việc. Ví dụ, trong The Sun Rises in the Sky, lần này nhiều khán giả cho biết họ không ngờ anh có thể nhập vai một cách ba chiều đến vậy, phá vỡ hoàn toàn cái mác thiếu gia trước đây. Mặt khác, Triệu Lệ Dĩnh cũng đã trở lại sự nghiệp sau khi ly hôn. Thực tế, cả hai đều đang chứng minh theo cách riêng của mình rằng ngoài giao thông và scandal, cuối cùng chính công việc mới là thứ đáng nói. Cư dân mạng có thể nói đùa về điều này, nhưng việc người lớn nói về cảm xúc cũng bình thường như việc uống nước và ăn uống vậy. Tuy nhiên, trong thời đại giao thông là tối quan trọng này, việc có thể đứng vững bằng sức mạnh được coi là tự tin. Phùng Thiệu Phong hiện tại rất kín tiếng, anh không tạo dựng quan hệ với Tân Chí Lôi, cũng không dựa vào độ nổi tiếng của nữ hoàng điện ảnh để thu hút lượt xem, mà thực sự đã giành được một vòng công nhận mới bằng thực lực của mình. Con đường quay phim thực tế này có thể chậm hơn, nhưng chắc chắn hơn. Có quá nhiều người trong ngành giải trí nổi tiếng nhờ tin đồn và thổi phồng, nhưng rồi lại biến mất không một dấu vết chỉ sau 3 đến 5 năm. Nhưng nếu nhìn kỹ những diễn viên có thể vượt qua sóng gió, họ thực sự sở hữu cả tài năng diễn xuất lẫn diễn xuất tốt. Lần này, chiến thắng của Tân Chí Lôi ở hạng mục nữ diễn viên chính xuất sắc nhất không chỉ khẳng định được bản thân mà còn giúp Phùng Thiệu Phong trở lại. Hai người thực ra khá giống nhau, cả hai đều trải qua những thăng trầm cảm xúc, bị dư luận đảo lộn nhưng cuối cùng vẫn giành được sự tán thưởng bằng chính năng lực của mình. Đây có lẽ là điều khó khăn nhất trong ngành giải trí hiện nay. Bạn có thể có một câu chuyện, bạn có thể nổi tiếng, nhưng điều cuối cùng quyết định bạn có thể đi được bao xa là liệu bạn có thể làm tốt công việc của mình hay không.